Văn Hiếu nhận giải. Sau đây hai đại diện của hai họ bắt tay để làm lễ trao đơn là về. Đây cái hôn cho chàng bắt tay đã. Vâng, xin cảm ơn đại diện của họ nhà trai và họ nhà gái. Và sau đây là một vậy thì là sau đây là cô dâu và chú rể trao nhẫn cưới cho nhau. Vậy thì vừa rồi là chú rể đã trao nhẫn cưới cho cô dâu và cô dâu trao nhẫn cưới cho chú rể. Được sự chứng kiến của họ nhà trai và họ nhà gái, và đặc biệt là đại diện của họ nhà trai là gái là Bác Thăng và Bác Hiếu ạ. Xin ơn trong tràng bắt tay ạ. Vâng. Vâng, để chính thức các cụ và các bà chứng kiến cho đôi bạn trẻ, đề nghị cho đôi bạn trẻ được ra làm lễ gia tiên trong gia đình. Đề nghị chú rể các cô dâu phải làm lễ gia tiên. Vừa rồi là cô dâu chú rể đã làm lễ gia tiên xong, và chính thức giờ phút này chú rể Đường Chiến và cô dâu Tuyền chính thức là con dâu. Tuyền là con dâu của gia đình Phong Đồng, và chú rể chính thức là con rể của họ nhà gái. Xin mời cô dâu và chú rể đi mời nước hai họ. Công sức của hai ông bà làm công nó nuôi con Bùi Chiến đã đến đây trưởng thành, và nhân ngày thành hôn của hai con, mẹ chồng có chút gà nhỏ ngọt để làm tặng cho hai con lấy lộc.
Xin mời cô dâu chú rể và bằng lần lên có chút quà để họ trao cho cô dâu và chú rể nhân ngày tân hôn. Đôi bạn trẻ nhân ngày thành hôn của hai cháu. Và tiếp theo chương trình để cái cô dâu chú rể chụp ảnh với bố mẹ để ra chú rể và toàn thể gia đình.